cũng ăn no rồi. Ăn tốt rồi. Ăn no rồi. Mấy hôm nữa mùa hè trời nắng nóng thì mới dội nước tắm cho nó thôi. Bây giờ trời nó còn lạnh lạnh rét đấy.
chuyển mấy cây này, mấy cây cao này hôm nọ cấy ở dưới cái bờ vườn đấy. Bây giờ mình lại làm ao rồi mình cấy bờ ao. Bùng hết đất ra. Con đường này nọc vào học múc nha. Ở đây nó con đường lên đây thôi. Cái gì? Hôm trước bố bé Vi cũng bảo là nếu mà thấy họ chở cát với xi măng ra thì cứ cho họ để ở đây để bố bé Vi dẫn thợ tìm thợ ra xây cái bờ ao, xây theo bờ đi để cho đất nó không lở xuống. Mình thấy họ chở ra mình cứ nhận để đây thôi. Còn lúc nào bố bé Vi tìm được thợ ra xây thế nào thì để cho bố bé Vi làm. Hôm trước thợ đào ao với lại đào con đường kia xong là mình trả tiền máy cuốc xong rồi họ mang máy đi làm chỗ khác rồi. Còn cái ao này cũng thấy đẹp phết mà. Mình không có chỗ đất rộng làm tí bé bé này cũng được rồi. Nào thỉnh thoảng nuôi được con cá ở đây thì thỉnh thoảng có thích ăn cá thì mình ra câu được con cá về nấu ăn cũng được. Mình mua cá giống về thả ở đây nuôi ở đây cũng vẫn được.
Mình cứ cấy lên đây đã, còn bên này mình để đây cấy sau thôi. Còn 4 cây. Mình mang lên cấy theo bờ đường đã, xong là mình lấy xách nước ra tưới. Hết rồi, mình hôm nào mình đi qua kia thấy có người ta bán mình lại mua thêm về cấy. Cấy hết theo con đường này luôn. Để đậm này. Giống luôn. Đậm nào. Đây là không có mưa nữa. Đây cây con nếu ở đây mà đi cấy cọc theo vườn nó nở hoa. Có cái đây
được. Cái hạt nó rơi xuống nó mọc nhiều thế. Những cái quả này chín nó già nó lại rụng hướng lại mọc lên. Cấy xong phải tưới. Cái này còi có hoa quá. Cái này nở hoa rồi đấy.
đủ gạo. Chào cháu nhé. Vâng. Có ở nhà không? Bố cháu đi vắng rồi cháu. Nhà cháu mua gạch để làm gì đấy? Nhà cháu mua gạch để xây một trường giáo ấy. Một tường rào á? Vâng. Nhà cháu bảo xây theo bờ rào đấy ạ. Dạ vâng. Bố cháu bảo xây quanh hết trường rào ở đây. Lấy gạch cho cháu một tí. Tường rào gạch xấu thôi nhưng mà kiểu nó vẫn bền đấy nhỉ? Để nó hay méo mó ấy. Ra cho vài công trình phụ ấy. Thế đây đây. Cái gạch này biết cháu mua bao nhiêu một viên đấy không? Cháu đi mua cháu xử lý thế này. Ngoài á? Vâng. Thế bố cháu đi đâu à? Bố cháu vừa nãy vừa đi làm vắng nhà. Chú tưởng bố cháu ở nhà thì chú xuống hỏi giá cả gạch này bao nhiêu một viên đấy. Vâng. Thì chú cũng mua cái gạch này. Thì bố cháu mua chắc gạch này gạch rẻ tiền thôi, chắc là nó xấu mà nó vẫn bền. Nhưng mà chú mua gạch này về làm gì? Chú Mục cũng đích chú làm gì? mua về để xây cái ao thôi mà. Còn gạch này cũng thấy nó bền nhưng mà kiểu nó hơi méo mó này, nó dặn nứt này thôi, nhưng mà nó mới bền đấy nhỉ. Dạ vâng. Thế nhé. Chào anh ạ. Được rồi. Anh làm rồi. Thế em đến đây hỏi bảo xem cái gạch này anh mua bao nhiêu một viên? Mua 1.300 viên, anh mua cái gạch rẻ mà gạch B. Thế anh mua từng bao xung quanh này, xây từng bao xung quanh nhà đây. Nó rẻ nhưng mà cũng tốt mà. Và thế tí em cái số điện thoại thì em của anh chở gạch ra thì em cũng muốn một ít mà. Được rồi. Thế anh giới thiệu cho. Và anh có số điện thoại của cái người chở gạch này không anh? Bây giờ số điện thoại bây giờ thì nọ chở cũng vẫn có số điện thoại. Nhưng mà bây giờ nhưng có anh xem lại số điện thoại có. Vâng, thế tí em xin cái số điện thoại cái người. Thế họ chở đến tận nhà này là 13 anh. 13. Vâng, thế em xin cái số điện thoại của cái người chở gạch này. Thế chú lấy cái gạch này làm gì? Vâng, em cũng mang về để xây cái bờ ao này mà không biết Thế được không? gạch này tốt mà, xây công trình phụ là tốt. Em biết rồi, nhìn thấy nó cứng, nó già này, mỗi tội kiểu nó méo mó đấy. Méo mó bây Mình giờ xây gạch- công trình phụ mình xây gạch này thôi. Còn gạch đẹp chắc mình không có tiền xây đâu. Không cần xây vậy. Bây giờ chỉ có dùng cái gạch đi là không tốt bằng như cái gạch đỏ này tốt. Vâng, Kể cả bê nhìn nó tốt. vâng. Thế em xin số điện thoại của người kia rồi thì em xin phép anh em cảm ơn nhé. Được rồi. Vâng, vâng, em về đây.
Anh chào em nhé. Vâng. Hôm nay ở nhà có làm gì à? Vâng, tôi ở nhà loanh quanh thôi. Hôm nay chưa có đi làm gì. Được khoai ăn à? Vâng, anh ngồi đây đi. Ngồi đây ăn khoai. Khoai của Tư à? Vâng, cái này từ từ với lại Cho mày nhé. anh ngồi nước ăn củ từ ấy. Rồi, củ này ngon đấy nhỉ. Anh uống nước đi. Anh uống nước đi, uống nước ăn củ đi. Đây củ từ đấy. Này củ từ tôi cấy ở dưới chỗ gốc cây bưởi khô đấy. Củ này chắc ngon rồi nhỉ. Vâng. Em nữa đấy. Vâng. Cái này củ lùn cấy ở dưới này. Sáng nay đưa bé Vi đi học nhỉ? Vâng, đây đưa bé Vi đi học sáng sớm rồi. Bé Vi đi học thì em ở đây cũng đỡ vất vả. Chăn lợn gà thì nó cũng lớn lớn nó đi học thì cũng đỡ vất vả rồi nhỉ. Vâng. Anh ăn đi. Em ăn đi. Trước đây bé Vi còn nhỏ cũng vất vả lắm. Đi đâu cũng cõng theo, làm gì cũng cõng theo ấy. Thì con còn nhỏ ấy thì cũng em bé cũng khổ đấy. Thế xong nhưng mà bây giờ thì cũng lớn cũng đỡ nhiều rồi. Thì bây giờ biết đi rồi, đón về thì cũng ở nhà chơi, khác tự chơi ở đây thôi. Còn mình cứ bây giờ cho đi trẻ ấy, sáng đưa đi thì chiều đón về ấy. Nên là cũng mình ở nhà mình làm cái gì thì làm thì cũng đỡ rồi. Em bé đi đến lớp còn có bạn, có cô giáo nhiều ấy. Em bé cũng thích đi học lắm. Thế thì tốt rồi. Hôm trước cái anh lái máy múc đấy như là cũng không chuẩn mấy nhỉ. Thấy thì tôi bảo là làm cái con đường thẳng dưới kia lên trên này cho nó đỡ dốc ấy. Thế là cuối cùng thì lái lên thì lại cứ múc cái chỗ này sâu quá thì thành nó vũng bằng ở dưới này, xong lên đoạn trên này nó dốc quá ấy. Chỗ này nó hơi trũng mà chỗ này thì nó cũng tức mà bởi vì cái chỗ trên này nó cao thì mình làm thoai thoải xuống cái kia nó không dốc mấy đâu. Nhưng mà cái anh lái máy múc này lại làm tôi cũng không ưng ý đấy, không vừa ý tôi đấy. Làm thành cái chỗ này múc sâu quá thì nó thấp xuống, thành cái chỗ trên này nó lại cao lại dốc mạnh ấy. Thế mà nếu mà làm thoai thoải ấy thì là nó không có dốc cái này đâu. Cái chỗ trên này nó dốc mạnh đây. Nếu mà sau này thì mình làm nhà mình hạ đằng này thấp xuống một tí cũng được. Thì cái chỗ này nó tức mà. Chủ yếu là cái chỗ này dốc cái này, từ cái chỗ này lên chỗ khu chuồng gà này dốc lắm. Nhưng mà sau này mình làm nhà mình hạ xuống ấy, hạ xuống thì cái chỗ kia không hạ xuống thì nó bằng là được. Nên biết như thế nhưng mà được cái người lái máy ấy thì nó ngồi ở trên máy lắm lúc thì nó nhìn không chuẩn đấy. Cái anh lái máy này cũng không chuẩn đấy, làm con đường thì tôi không ưng ý. Mà cái ao thì thấy múc sâu này thì cũng như thế cũng vừa đấy đấy. Cũng làm to quá, không có chỗ đất làm đâu. Như thế cũng to, cũng thấy to rồi mà. Cũng gần hết cái vườn đấy nhỉ. Mà mình còn để bờ nữa thì nó cũng được hẹp đấy. Với cả bên trên này mình san đất lên đây mình vẫn làm vườn cấy rau được mà. Cấy rau, cấy ngô, cái gì thì cấy. Bởi vì em bảo chỗ này lúc nào mùa mưa thì nó cũng úng đấy. Thì mình múc cái ao xuống thì mình để đất lên trên này rồi thì thành mình tôn đất nó cao rồi thì mình cấy dưa, cấy giếc gì thì là nó không bị úng nước rồi. Vâng, cấy rau, cấy dưa, cái gì cũng được nhỉ. Còn mình làm rãnh ở kia thì nước nó thoát theo rãnh xuống bờ bên kia rồi. Hôm nọ anh tính bảo là cái ao này thì anh đổ bê tông hay là làm nào ở bờ đấy thì thế bây giờ anh lại tính làm kiểu gì? Hôm đấy cuốc xong đấy thì anh về anh cũng đi tham khảo mấy anh em thợ xây rồi. Thì mấy anh em thợ xây tư vấn cho anh
Và làm cái kiểu ao như này đấy, mình không có nguồn nước đều ấy, thì chỉ có xây gạch đỏ thôi, xây gạch đỏ, gạch nung ấy. Còn đổ bê tông ấy thì nó tốn lắm. Thế á? Xây cái đấy rồi họ còn đánh bóng lên cơ, bởi vì mình đây không có nước thường xuyên đấy. Thế làm xây gạch như thế hết xung quanh bờ thế thì chả tốn nhiều tiền lắm nhỉ? Cũng khá Cũng khá hết đấy. nhiều. Thế mới múc cái ao với lại làm tí con đường này cũng hết nhiều tiền rồi. Mà tôi bán lợn được có 10 triệu thôi, tôi còn mua cám ngô cho lợn cho gà ăn đấy. Thì còn chi tiêu hàng ngày nữa thì cũng chả tiết kiệm được bao nhiêu. Thì nếu mà làm cẩn thận như thế thì tôi chắc là tôi sợ không có đủ tiền làm đâu. Không, cứ ấy đi thì anh cũng hỗ trợ mà, anh hỗ trợ hết, tức là em bù ít nào thì bù, còn thiếu bao nhiêu thì anh hỗ trợ hết cho. Bởi vì mình đã làm một lần thôi để cho nó chắc chắn đấy. Thì họ vẫn bảo là xây xong rồi còn phải chát đánh bóng nước ít thoát ra ngoài đấy. Thì anh cũng đi tham khảo cả gạch rồi, bởi vì cái này cứ phải xây gạch đỏ gạch nung cơ. Thì cái giá gạch thì nó cũng, mình xây cái này thì gạch không cần phải đẹp lắm đấy, vì nó ở dưới nước thôi. Mấy loại rẻ đây nhỉ? Nó rẻ mà nó chắc mỗi tội kiểu nó hay méo mó đấy, nhưng mà mình xây ở dưới. Cái này ở dưới nước mình không cần làm đẹp đâu, mình chỉ cần làm nào để cho nó không thoát nước đi là được thôi mà. Không cần phải mua cái loại đắt, nó tốn tiền lắm. Làm cái loại rẻ xấu dùng cũng được mà. Anh hỏi thì họ bảo là họ cũng mang đi xây bờ rào đấy. Hỏi bà gạch đấy có 13 năm thôi. 1.300,5 một viên đấy. Thì Thế này chắc là hết nhiều gạch lắm, là xây hẳn đến trên bờ luôn á, hay là xây một đoạn ở dưới đáy thôi? cứ xây gần đến trên bờ, cứ đến đoạn nào thì biết đoạn đấy thôi. Thì theo anh nghĩ là phải xây đến trên bờ hẳn đi, để cho mình không cho đất các kiểu cái gì vào đấy, ao mới sạch đấy. Thế này làm xong cũng phải rào vào đây nhỉ? Không cho vịt, cho ngỗng vào, cho ngan ngỗng vào, nó tắm, nó bơi, nó xả phân ra. Anh cũng đi đo, anh cũng đi đo rồi cả chiều dài chiều rộng, rồi họ bảo cái này chắc tầm 5 hoặc 6.000 gạch đấy. Hết nhiều đấy, này còn công nữa. Hôm trước anh có dặn tôi là thấy họ chở xi măng vật liệu với lại cái xi măng với lại cát đến thì cứ nhận, thì tôi cũng chỉ họ xếp ở đấy đây, ở dưới đường Hôm đấy thì anh cũng bảo họ bảo ra xếp ở đây mà. Cũng bảo họ chỉ thẳng ra đây xếp ở đây, em ở đây tìm nhà đường mà cũng dễ mà nhỉ. Cái ao này tôi cũng thấy nó đẹp đấy nhỉ, mà làm xong chắc là đẹp lắm nhỉ. Mà chắc cũng hết nhiều tiền đấy, tôi cũng thấy lo. Em không phải lo đâu, bởi vì thì cứ làm đi, nếu mà thiếu đâu thì anh khác đi vay ở bạn bè để cho nó hoàn thiện cái ao. Bởi vì mình đã xác định là mình phải làm cố định đấy, để nó kiên cố ấy, không phải làm đi làm lại đấy. Bởi vì trước anh còn ở với em đấy thì anh biết là em hay ăn cá ấy, thích ăn cá, thì anh mới bảo là làm cái ao cho em để đây cho nó, và mình thả cá giống, mình cải thiện bữa cơm hàng ngày cái gì để cho nó tốt hơn đấy. Bởi vì mình đi mua cá ở ngoài cái gì đấy thì người ta vẫn chăn cám thôi. Thì anh thấy em là người hay chịu khó đấy, mình nuôi thả ở đây, mình cứ chặt cỏ cái gì cho nó ăn thì cá nó vẫn ngon hơn đấy. Này mình cấy cỏ voi xung quanh bờ cũng được mà. Thế tôi cảm ơn anh nhé. Thì anh cũng đến đây giúp đỡ tôi với bé Vi rất là nhiều, với lại cũng quan tâm đến bé Vi nữa. Thì mỗi lần anh đến đây thăm con thì tôi thấy con bé cũng rất là vui mừng đấy. Rồi, cái đấy thì không sao đâu. Anh cũng bảo lên đây nói với cả em bảo là làm cái ao xong ấy thì chắc cũng không có tiền rồi, thì còn cái nhà này thì nó vẫn còn tốt đấy. Mỗi tội ở bên dưới thì mình không đổ được bê tông để tráng cái nền cho nó sạch sẽ thôi. Nhưng mà bởi vì đã làm thì mình phải làm xây cẩn thận đấy. Cái nhà này thì
Tôi cũng mới thay cột với lại đan vách lại cẩn thận hết mà. Chắc là cũng vẫn còn ở tốt mà. Bởi vì bây giờ mình làm cái nhà này thì nó cũng tốn nhiều tiền lắm. Vâng, tôi cũng thấy người ta bảo làm nhà hết nhiều tiền lắm nên là tôi cũng chưa dự tính làm được cái nhà đâu. Anh cũng bảo là lên hộ em làm được cái ao xong ấy thì anh đã đi làm đấy, thì anh cũng không làm của anh đây nữa. Anh đi làm xa thì mới có tiền về thì anh mới về giúp em và bé Vi thì hạ cái nền này thấp xuống, rồi mình làm cột bê tông rồi mình xây theo ấy thì nó cũng tốn nhiều tiền đấy. Thì bây giờ mình chưa đủ tiền thì cứ ở tạm như này, bởi vì nó không dột được đến đầu ấy thì là mình thấy nó còn tốt đấy. Cái mái này chắc là ông chủ rồi chuyên làm cũng lợp dày đấy, cũng không có dột đâu. Cái nhà này ở thì cũng chắc chắn mà. Bởi vì mình đổ được cái nền sau này thì mình gỡ đi thì mình hạ thấp cái nền xuống thì là lãng phí. Thì anh tính để cuối năm hoặc sang năm mình làm lại hẳn để nó kiên cố luôn đấy. Hạ thấp xuống, theo anh nghĩ là cái này phải hạ thấp xuống ấy, không là nó cao quá nhìn nó cũng xấu. Mà hạ thấp thì vướng đá đấy, ở đây có hòn đá to ở đây trong nhà đấy, cả đằng sau cái hòn đá này to đấy. Cũng may là đào cái ao ở dưới kia nó không trúng đá thôi. Chỗ cái góc ao cũng trúng một cục đá to đấy, không múc được ấy. Ở đây chắc là nhiều đá rồi, hai bên cũng nhiều đá mà. Có mấy cái đồi này không thấy có đá mấy, tí chỗ này không có đá mấy sao thôi. Thế đàn lợn con trước anh mua cho em đấy, 3 con đấy. Thì nó lớn chưa? 3 con lợn trắng đấy á? Cũng lớn hơn nhiều rồi mà. Thế còn cái đàn lợn rừng kia thì tách kia thì nó ăn cám khỏe chưa? Cái đàn lợn rừng đấy thì tôi bán đàn trước, còn cái đàn hôm nọ nó đẻ ở trên núi đấy thì anh còn đến giúp tôi rào đấy, thì tôi mang về đợt này tách ra cũng ăn tăng cám tốt rồi mà. Thế anh đi ngó qua một tí xem nhé. Vâng, anh đi xem. Cái 3 con lợn này hôm nọ đấy thì có một con nó là đôn đấy. Có một con trắng này hôm nọ nó cứ ăn xong ăn cám no xong là nó nôn đấy, thì tôi cắt nó ở trên bên kia kìa, cái mảnh mới nó vào con lợn lên đồi ấy. Anh thấy to, thấy to như hơn này. Cái con trắng này nó tách ra ở riêng một cái đấy, nó cũng không có cái thôi, nó tách vào hai con này. Con này mông to. Nó ăn nhiều lắm, ăn tốt mà. Thế em mới lấy mấy ổ gà ra đấy à? Vâng, đợt này gà mái thì cũng đẻ trứng nhiều ấy, nên là tôi cứ dồn trứng cho gà mái ấp, xong là được mấy ổ gà con ấy. Đợt này cũng lấy được nhiều gà con này, nó còn đang ấp mấy ổ nữa, mới cho ấp mấy ổ nữa đấy. Vâng, lợn rừng con này cũng ăn tốt rồi mà, nó nhanh lắm, con này nhanh lắm. Dễ là con này nhanh lắm, nó cũng ăn tốt rồi mà. Đẹp phết đấy nhỉ? Thì tôi đang bảo là nuôi đàn này đấy, là cũng đẹp. Nhưng mà đấy, nếu mà ai hỏi mua thì cũng bán thôi, là chắc là để dành cái con để nuôi đấy. Đẹp phết đấy. Cái lợn rừng này nuôi nó cũng dễ, nó ăn ít đấy. Giống như cái lợn trắng, giống lợn trắng trên kia nó ăn nhiều lắm. Nhiều gặp mấy con lợn rừng. Vâng, một con lợn đấy nó ăn bằng mấy con lợn rừng này luôn ấy. Cái bụng nó to, nó ăn nhiều, lợn to cũng ăn nhiều. Đàn này nó cũng đẹp mà, nhanh lắm. Đàn này hôm nọ đẻ ở trên rừng đấy. Mà con lợn mẹ nó cứ sinh ra ấy. Là chúng cứ phải buộc cái chuồng cao lên.
cái chuồng lợn nó mùa rào lên cao thế? Vâng, cái giống lợn rừng này nó mạnh lắm, nó không hay nhảy ra ngoài ấy. Mà bây giờ nó không có nuôi con nữa thì nó mà sổng ra ngoài lợn rừng đi mất luôn. Cứ để cây các cái cây tre lên cho nó cao. Mấy con này chắc là bán rất là chửa cao. Con nái này á, con nái này thì cũng bầu mới lấy được giống thôi. Thì con nọ lấy giống cũng không được ấy. Rồi đây bán được con thì mới lại thế anh ở đây ngồi uống nước rồi ăn củ nhá. Thì để tôi đi nấu cơm, xong là hôm nào thì anh cứ liên hệ được thợ thì đến làm ấy thì giúp tôi hoàn thành cái ao nhé. Thợ sẽ liên hệ Này được thì rồi đợi. về cái vấn đề này thì tôi cũng không hiểu biết gì ấy. Trước đây nhà ông bà ngoại thì cũng có cái ao đấy, nhưng mà ngày đấy tôi còn nhỏ xíu ấy, tôi cũng không biết như thế nào ấy. Bây giờ cũng lâu không về đấy rồi, không biết là bây giờ còn ao cá nữa, nhiều cá nữa hay không. Thì tôi cứ yên tâm đi, cứ hôm đấy thợ ra làm thì chắc phải mất mấy con gào mấy con ngàn đấy để nuôi thợ làm ấy. Và cái đấy thì không phải lo đâu. Thì tôi cũng nuôi được gà đây mà, gà với cả ngan, vịt đây, ngỗng đây thì anh thích cho thợ ăn cái gì thì làm thôi. Nhưng mà không biết nếu mà hôm nào họ ra làm đấy, không biết cái điện đây nó có khỏe không nhỉ? Dùng điện á? Họ dùng để làm máy trộn đấy. Để cắm điện á? Cắm điện họ dùng cái máy trộn như này để họ xúc cát với cả đổ xi măng thành bê tông ra đấy. Thì họ biết là Vâng, tôi đi làm phụ xây phụ vữa thì thấy họ xây nhà họ cũng hay dùng cái đấy trộn mà. Cái đấy thì không phải dùng người đảo ấy, nó nhanh hơn mà nó đỡ vất vả, đỡ mất sức ấy nhỉ. Ở đây thì cũng có điện mà chắc là cũng chạy được thôi. Anh thấy ra thấy cái điện nó ra đây nó xa xa thì anh sợ nó yếu thì cũng không biết được có dùng được không, thì đến đấy dùng thì mới biết được. Em nữa đấy. Vâng, anh ngồi đây chơi nhé, ngồi đây ăn củ đi, rồi đi nấu cơm. Ao kể ra được mốc cái ao nếu mà xây được đẹp cái này là cũng đẹp đấy, nhưng mà cũng tốn nhiều công đấy. Thôi mình cũng cố gắng giúp Vika với bé Vi thôi. Hôm nay bé Vi đã lớn một tí còn có cá ăn rồi, nó đi câu cá ở đây thì cũng hay một kiểu, cũng khá tiền đấy. Mà chính tỏ ở trên này thì lại nhìn xuống ao cao thì lại thoáng, cũng hay một kiểu. Đây nhà danh nó mát một kiểu nhé, nhưng mà cũng không kiên cố được. Cái cột này cột tre, mình cứ hộ với cá làm ao xong thì mình mới lại đi kiếm tiền, thì mình mới hạ cái này thấp một tí rồi mình mới làm cái nhà mới cho.